đây đây đây, đại mặt trời luôn. Đẹp chứ vậy. Cứ vô trong một cái cầu thôi à. Đi bà là đại lộ. Đi cầu thôi thôi. Ra đường thì chỉ là chuyện người con nào. Bên trong, sau khi đến bên đó, giờ lọt đồ đi lại vậy. Hello, chị đi ra rồi.